Chào các bạn quay lại với khóa học quảng cáo TikTok. Thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về cái nội dung chạy quảng cáo trang tức thì ở trên TikTok. Đầu tiên chúng ta sẽ phân tích quảng cáo trang tức thì là gì. Trong trình quản lý quảng cáo của chúng ta thì để truy cập vào cái phần quảng cáo trang tức thì thì chúng ta sẽ vào phần công cụ. Sau đó chúng ta sẽ vào trong cái phần trang tức thì để chúng ta tạo ra những cái form. Quảng cáo trang tức thì mục đích là để quảng bá sản phẩm dịch vụ, có thể thu hút khách hàng tiềm năng, lấy thông tin của khách hàng này, tạo lead này, và cũng có thể quảng bá sản phẩm dịch vụ của chúng ta, và cũng có thể là dẫn link ra những cái sản phẩm hoặc là website của chúng ta nữa. Vậy thì đầu tiên mình sẽ phân tích về cái đặc điểm của quảng cáo trang tức thì nó có những cái ưu điểm gì. Ở đây chúng ta có rất là nhiều những cái mẫu quảng cáo trang tức thì mà TikTok họ đã tạo ra những cái form sẵn cho chúng ta rồi. Ưu điểm của quảng cáo trang tức thì thứ nhất là tốc độ tải trang rất là nhanh. Ví dụ như các bạn xây dựng một cái landing page để chúng ta thu data khách hàng, đúng không ạ? Hoặc các bạn kéo khách hàng về trên website của chúng ta. Tuy nhiên thì cái trang tức thì nó có tốc độ tải rất là nhanh. Nó có thể gấp 10 hoặc là 20 lần so với việc là chúng ta truy cập vào trang web hoặc là landing page. Thứ hai nữa là cái việc tối ưu hóa trải nghiệm di động. Thì trang tức thì này TikTok thiết kế dành cho cái thiết bị di động, nên là cái việc mà điền thông tin ở trên thiết bị di động rất là nhanh. Thứ ba nữa là tính linh hoạt và sáng tạo cao ha. Có rất là nhiều mẫu khác nhau và có rất là nhiều ý tưởng dựa trên insight của người dùng để tạo ra những cái form thiết kế. Đặc biệt nó có một cái ưu điểm mình thấy rất là hay, đó chính là không cần điều hướng khách hàng ra khỏi cái TikTok. Bởi vì các bạn hình dung được không? Khi đôi lúc người ta điều hướng ra bên ngoài TikTok thì chúng ta sẽ bị out rate, tức là chúng ta sẽ có một cái tỷ lệ thoát. Thứ hai nữa, trải nghiệm mua sắm nó không được liền mạch. Đấy, và cuối cùng là việc để thiết lập một cái trang tức thì nó rất là nhanh. Thế nên đây là một trong những cái mà mình nghĩ là các bạn nên ứng dụng. Vậy thì những cái ngành hàng nào phù hợp với việc chạy quảng cáo trang tức thì trên TikTok? Ví dụ như là về thời trang này. Đó, chúng ta có thể quảng cáo bộ sưu tập của chúng ta, ví dụ như là giày dép, thời trang, phụ kiện, chúng ta vẫn có thể chạy được nhá. Rồi, thứ hai nữa là gì? Về mỹ phẩm và làm đẹp, đúng không ạ? Chúng ta có thể tạo những cái trang để kèm theo hướng dẫn sử dụng sản phẩm đấy, hoặc là chúng ta có launching sản phẩm mới, ra mắt sản phẩm mới. Đặc biệt là cái ngành hàng số 3 mình thấy là nên sử dụng cái này. Đấy chính là ngành hàng về đồ ăn và đồ uống, thực phẩm và đồ uống đấy. Thì các bạn có thể thấy được một số cái mẫu về trang tức thì ở trên này, rất là bắt mắt ha. Ví dụ nhà hàng đây. Rồi, bất động sản thì mình nghĩ là các bạn có thể sâu các cái dự án căn hộ hoặc là lịch mở bán vân vân, để chúng ta có thể là chạy để thu khách hàng tiềm năng. Rồi những cái sản phẩm số khoa học online cũng rất là phù hợp để chúng ta có thể chạy là quảng cáo trang tức thì, và một số những cái sản phẩm ở trong thương mại điện tử nữa, được chưa ạ? Đây là bên này là một số những cái mẫu về cái quảng cáo trang tức thì, và bên mình ứng dụng rất là nhiều. Ví dụ bên mình làm về khóa học, về thu lead khách hàng, về dịch vụ, bên mình sử dụng rất là nhiều cái mẫu quảng cáo này nhé. Và khi mà chạy quảng cáo trang tức thì chúng ta có 6 bước. Bước đầu tiên các bạn phải xác định mục tiêu rõ ràng là chúng ta sẽ thu lead, hay là chúng ta sẽ kéo data, hay là chúng ta sẽ chạy tương tác để kéo cái lượt truy cập của website, ví dụ vậy, hay là nhận diện thương hiệu. Thứ hai nữa, chúng ta phải thiết lập, chúng ta tạo một cái trang tức thì, chúng ta sẽ thiết lập theo bố cục rõ ràng, có các cái nút kêu gọi hành động để đảm bảo là những cái nút của chúng ta nó phải có những cái vị trí nó độc đáo nhất và đắc địa nhất để khách hàng dễ dàng có thể thực hiện hành động. Số 3 nữa, chúng ta phải làm cái nội dung nhé, tức là chúng ta phải có bố cục ha, chứ không phải là chúng ta tạo sơ sơ, mà chúng ta phải làm thật là hoàn chỉnh trong cái nội dung. Về tiêu đề này, thông tin là phải ngắn gọn dễ hiểu này, rồi là hình ảnh video phải chọn những hình ảnh video nào ngắn gọn, xúc tích và bắt mắt. Bởi vì khi mà chúng ta làm trang tức thì cố gắng là làm nó đơn giản và tinh gọn nhất cho có thể các bạn nhé. Rồi, số 4 là các bạn phải xác định rõ được khách hàng mục tiêu của bạn theo các tiêu chí như là độ tuổi, sở thích, khu vực địa lý và hành vi này. Và nếu như các bạn đang có một cái tệp rồi, đặc biệt là những bạn nào kênh lớn rồi ha, thì chúng ta có một cái tệp custom audience hoặc là lookalike audience, thì các bạn có thể sử dụng hai cái này để ứng dụng trong việc chạy quảng cáo. Đặc biệt là yếu tố số 5, các bạn có thể testing nhiều cái phiên bản là mẫu tức thì khác nhau. Hoặc là các bạn có thể testing nhiều cái mẫu video khác nhau để chúng ta, hoặc là CTA khác nhau để chúng ta xem là phiên bản nào có tỷ lệ convert, tỷ lệ chuyển đổi nhiều nhất, ra nhiều lead nhất, tiềm năng nhất, chúng ta tập trung vào đấy, chúng ta dồn ngân sách vào đấy. Và số 6 chúng ta sẽ phải theo dõi những cái quảng cáo liên tục ha. Ví dụ như là tỷ lệ out rate này, thoát trang này, hay là các cái chỉ số về CTR, lượt nhấp vào quảng cáo, rồi là các chỉ số khác, để chúng ta biết được là nguyên nhân nếu như mà chưa hiệu quả thì quảng cáo nó bị đâu, do là cái trang tức thì chúng ta làm chưa tốt, hay là do cái mẫu quảng cáo của chúng ta chưa ok, hay là chúng ta chưa tối ưu được về CTA đấy, hoặc là chúng ta target sai nhóm khách hàng mục tiêu. Ví dụ vậy, nhiều khách hàng nhưng mà khách hàng không tiềm năng thì chúng ta biết để chúng ta điều chỉnh và tối ưu. Vậy thì khi mà chúng ta chạy quảng cáo thì các bạn nhớ cho mình 3 cái lưu ý này, là khi chạy quảng cáo trang tức thì đầu tiên là tốc độ tải trang.
Mặc dù là chúng ta làm nó rất là nhanh rồi, nhưng các bạn cố gắng sử dụng những hình ảnh nào hoặc video nào nó ngắn gọn thôi ha, chứ không làm rườm rà nha. Thứ hai là thông điệp phải nhất quán, từ video cho đến cái trang tức thì nó phải liền mạch chứ đừng có rời rạc, đúng không ạ? Chúng ta không thể là nói một kiểu mà chúng ta ở trong trang landing page thì nội dung nó không liền mạch thì nó sẽ giảm cái tỷ lệ chuyển đổi của chúng ta. Đấy, và thậm chí chúng ta sẽ bị khách hàng họ không hài lòng. Tiếp đến chúng ta nên sử dụng những cái tính năng như là theo dõi remarketing đấy, lúc nãy mình có nói rồi. Các bạn sử dụng TikTok Pixel hoặc là sử dụng các cái công cụ tạo tệp tùy chỉnh hoặc là lookalike, retarget để chúng ta target lại những cái người đã tương tác với chúng ta trước đấy. Vậy thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta tạo một cái mẫu quảng cáo ở trên trang tức thì chúng ta sẽ làm như thế nào. Bước đầu tiên chúng ta vẫn mở cái trình quản lý quảng cáo của chúng ta lên như là bình thường, và các bạn sẽ truy cập vào cho mình mục công cụ, và bước đầu tiên thì các bạn sẽ vào cho mình mục là trang tức thì này. Ở đây thì mình có tạo ra một số mẫu tức thì rồi, thì mình sẽ tạo như sau nhé. Các bạn sẽ bấm vào nút tạo này và chúng ta sẽ tiến hành là chọn vào cái mẫu mà chúng ta muốn chạy. Ở đây thì nó sẽ có rất là nhiều mẫu, ví dụ mẫu tùy chỉnh này cho những sản phẩm và dịch vụ khác nhau, rồi là biểu mẫu tức thì này. Ở đây thì mình sẽ chọn một cái mẫu nào đấy, ví dụ mình sẽ chọn cái mẫu đơn giản này ha. Và phía bên mình làm dịch vụ đơn giản, mình sẽ chạy cái form này. Nếu như các bạn kinh doanh những sản phẩm về nhà hàng có thể chọn mẫu này, đúng không ạ? Về phim, trailer phim, về game, về đăng ký trò chơi này, rồi là sale, bán sản phẩm này, rồi là liên hệ này, hồ sơ ứng dụng vân vân. Các bạn có thể chọn cái form nào phù hợp với sản phẩm ngành hàng của bạn đang kinh doanh. Mình thì mình sẽ chọn cái form này bởi vì bên mình là agency. Thế cái bước đầu tiên là chúng ta sẽ tiến hành là chúng ta đổi cái ngôn ngữ là sang tiếng Việt đã này, English, chúng ta đổi qua tiếng Việt giúp mình. Đây. Số 2 nữa chúng ta chọn logo. Ok, logo thì bây giờ mình sẽ rồi mình xác nhận để up cái logo của mình nhé. Thường cái này sẽ là tên thương hiệu của bạn hoặc là tên kênh TikTok của bạn nhé. Chủ đề đăng ký tư vấn chạy quảng cáo TikTok. Tiếp đến là câu hỏi ha. Câu hỏi thì các bạn muốn thu thập cái thông tin dữ liệu gì khách hàng. Ví dụ như bên mình đầu tiên là tên của khách hàng, thứ hai là số điện thoại ha. Thông tin liên hệ mình sẽ chọn vào số điện thoại này. Tiếp đến là có thể là về thông tin công việc. Mình sẽ chọn một cái về câu hỏi tùy chỉnh đi ha. Mình sẽ thêm câu hỏi tùy chỉnh ha. Trả lời ngắn gọn này. Tức là sản phẩm. Mình sẽ viết một cái mô tả gợi ý để cho người ta hiểu cái câu hỏi của mình. Tiếp đến này thì các bạn sẽ chọn vào quyền riêng tư. Thì ở quyền riêng tư này thì các bạn khi mà các bạn chạy biểu mẫu tức thì các bạn phải làm một cái tài khoản doanh nghiệp, được chưa? Ví dụ mình sẽ nhập tên công ty của mình vào. Đấy, một thì các bạn có thể là để mà có thể tạo được cái trang chính sách quyền riêng tư á, một các bạn có thể sử dụng cái trang web là termfeed.com này để chúng ta tạo quyền riêng tư nhé. Các bạn có thể đăng nhập nó bằng Google hoặc là đăng ký một tài khoản. Sau đó các bạn sẽ tiến hành là tạo cho mình một cái trang chính sách bảo mật. Còn hai là các bạn cũng có thể là sử dụng ở trên cái nền tảng là ở TikTok, nó cũng có một cái tính năng tạo cái trang quyền riêng tư ấy. Thì các bạn sẽ dán vào đây, sau khi tạo các bạn sẽ dán cái trang chính sách quyền riêng tư vào đây và ấn nút hoàn thành. Đăng ký tư vấn tăng doanh thu TikTok. Rồi, tiếp đến nó sẽ có mục là trang cuối cùng. Thì các bạn có thể là ở đây nếu như các bạn muốn xem trang web thì các bạn có thể là dán cái link trang web của bạn vào đây ha. Ví dụ như mình sẽ dán cái link trang web của mình vào đây nhé. Đây. Đó, ví dụ như là xem web, xem thêm. Các bạn bấm vào đây để kiểm tra trước. Rồi, thì các bạn ấn vào nút hiển thị con chuột bàn tay ở trên này để nó sẽ ok hơn, ấn hoàn thành nhé. Đó thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta được một cái form. Đấy, bây giờ mình sẽ mở lên cho các bạn xem cái trang tức thì nhé. Đấy, bây giờ mình đã tạo được thành công cái trang tức thì rồi này, được chưa? Sau khi mà tạo được cái trang tức thì này rồi thì bây giờ các bạn sẽ tạo chiến dịch. Bước số 1 các bạn sẽ bấm vào nút tạo chiến dịch này và chúng ta sẽ chọn vào cho mình là mục là tìm kiếm khách hàng tiềm năng ha. Các bạn sẽ để là biểu mẫu tức thì ha. Rồi các bạn đặt ngân sách của chiến dịch này, ví dụ như mình sẽ chạy khoảng 500.000 một ngày. Ấn vào cho mình nút tiếp tục nhé. Rồi bước số 2, cái mục tiêu tối ưu hóa thì các bạn sẽ chọn cho mình là biểu mẫu tức thì nhé. Đây, chúng ta chọn biểu mẫu tức thì. Chúng ta kéo xuống bên dưới này. Đấy, các bạn cho phép bình luận thì các bạn sẽ bật vào đây ha, còn không cho phép bình luận các bạn tắt đi nhé. Rồi các bạn chọn vào đối tượng khách hàng tiềm năng này, ví dụ như đối tượng khách hàng tiềm năng của mình sẽ là từ 25 đến 44 và ngôn ngữ là mình sẽ để là tiếng Việt. Vậy, dịch vụ sản phẩm quan tâm là khả năng chi tiêu cao cũng như là quan tâm về gì ạ? Quan tâm đến về dịch vụ kinh doanh. Đấy. Tiếp đến ngân sách thì mình vẫn để là 500.000 một ngày nhé. Và cái giá thầu này thì các bạn mong muốn là có một khách hàng tiềm năng bao nhiêu, ví dụ mình sẽ đặt thầu là khoảng 15.000. Ấn tiếp tục.
Ở đây thì sẽ có cái phần là danh tính, thì lúc này chúng ta quen thuộc rồi đúng không? Chúng ta bật vào cái đây, chúng ta chọn vào kênh TikTok mà chúng ta muốn lấy video chạy quảng cáo. Vì mình sẽ chọn vào kênh của mình luôn nhé, và chọn vào bài đăng trên TikTok. Lúc này thì các bạn sẽ lựa chọn vào video mà các bạn muốn lấy chạy quảng cáo, ví dụ này ha, mình ấn tiếp tục. Đây, ví dụ cái này, các bạn kéo xuống bên dưới thì nó sẽ có phần là lời kêu gọi hành động này, thì các bạn sẽ chọn vào những cái nào nó phù hợp, ví dụ như là quan tâm, xem ngay, đăng ký ngay, nó phù hợp này. Đặt hàng ngay thì nó không phù hợp lắm, bởi vì bên mình làm dịch vụ. Rồi là liên hệ hoặc là đăng ký ngay thì ok, tìm hiểu thêm ok này, nhận báo giá này, xem thêm, xem ngay hợp lý này, đăng ký ok này. Rồi thì đây là những cái call to action nó phù hợp với cái sản phẩm dịch vụ của mình đang làm. Tiếp đến là biểu mẫu tức thì bây giờ mình sẽ chọn từ thư viện này, và mình sẽ tích vào cái biểu mẫu mà lúc nãy mà mình tạo nhé. Mình ấn vào xác nhận các bạn nhé, được chưa? Thì lúc này các bạn sẽ có thể ấn vào nút kết nối với CRM. Thì CRM thì nó sẽ có một số cái hệ thống, ví dụ như các bạn có thể sử dụng Mailchimp nếu như các bạn chuyên nghiệp. Có một số như phần mềm như Zoho, CRM, Lead Connector. Nhưng mà bình thường là mình sẽ sử dụng cái thằng Google Sheet cho nó dễ. Đấy. Thì các bạn sẽ tiến hành là liên kết cái tài khoản Google của bạn vào đây nhé. Mình sẽ tiến hành ấn vào tiếp theo này. Sau đó thì các bạn sẽ tiến hành là chọn vào trong cái đấy, các bạn sẽ chọn vào trong cái trang tính mà các bạn muốn chọn nhé. Ở đây thì mình sẽ sử dụng cái trang tính mà mình đã vừa tạo rồi nhé. Thì để tạo trang tính, bước đầu tiên các bạn vào cái tài khoản Gmail của bạn ấy, các bạn sẽ bấm vào cái biểu tượng các ứng dụng của Google. Các bạn sẽ chọn cho mình mục bảng tính. Ở trong mục bảng tính này thì các bạn sẽ bấm vào cho mình nút là tạo biểu mẫu trống này. Được chưa? Lúc này các bạn sẽ đặt là data khách hàng tiềm năng. Đấy. Và các bạn nhớ này, sau khi các bạn tạo data khách hàng tiềm năng 3009 nhé. Rồi sau khi các bạn tạo cái này, các bạn quay lại cái tài khoản quảng cáo này. Rồi bây giờ mình sẽ loát lại nhé. Rồi mình sẽ loát lại này. Rồi khi mà các bạn chọn xong trang tính đối chiếu xong á, thì các bạn sẽ chọn vào cái mà các bạn muốn đối chiếu nhé. Ví dụ như mình sẽ chọn là số điện thoại chẳng hạn đi ha. Rồi sau khi mà các bạn đã tiến hành là kết nối được với cái CRM của cái biểu mẫu tức thì rồi, các bạn bấm nút phát hành tất cả nhé. Là chúng ta sẽ tiến hành là tạo được cái tài khoản, tạo được cái chiến dịch quảng cáo trang tức thì ở trên cái nền tảng TikTok. Và sau khi mà các bạn đã tiến hành là chạy quảng cáo xong á, thì nó sẽ hiện cái dữ liệu của chúng ta ở đây. Đấy, chúng ta sẽ có dữ liệu ở đây, và các bạn sẽ vào ở trong mục công cụ này, các bạn sẽ vào trong trang tức thì ở đây các bạn sẽ thấy là khi mà các bạn chạy và nó có data, nó sẽ hiện cái số lượng quảng cáo này, và nó sẽ hiện cái tất cả những cái, mình sẽ chọn 30 ngày qua nhé. Đây, sau khi mà các bạn đã tiến hành thì các bạn sẽ có cái chữ là download list, thì các bạn có thể bấm vào nút tải xuống dữ liệu khách hàng của bạn này. Đó, bấm vào nút tải xuống này. Đấy, còn trong trường hợp mà các bạn kết nối với CRM đấy, thì nó sẽ có thể là đổ trực tiếp về trong cái trang tính mà các bạn tạo luôn. Thì đây, và sau khi các bạn tải xong nó hiện cái danh sách khách hàng tiềm năng ở đây, thì các bạn bắt đầu chuyển cho sale hoặc là bạn có thể tư vấn nhé. Thì đấy là cái cách để chạy quảng cáo trang tức thì ở trên TikTok. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong nội dung của bài học tiếp theo.